Ngôi trường Sùng Minh, nơi nổi tiếng nhờ khả năng đào tạo học sinh trở thành những thiên tài, có thể thi đậu bất kỳ trường đại học nào mình muốn. Tuy nhiên ẩn sau bên trong là một bí mật khủng khiếp về một loài cây kỳ lạ mọc lên từ những xác chết. Quả của nó có hình dạng một viên ngọc màu đỏ, được đồn đại giúp bất kỳ ai ăn vào sẽ trở nên thông minh hơn. Tuy nhiên cái giá phải trả cũng vô cùng khốc liệt. Ở tập trước, Minh Nguyệt sau khi gặp được gã đàn ông áo đen trong rừng và được hắn tặng cho một lọ thủy tinh chứa đầy huyết quả. Kể từ hôm đó, cô gái như trở thành một con người khác, không những học giỏi mà còn xinh đẹp hơn bội phần, được rất nhiều nam sinh trong lớp say mê. Tuy nhiên không ai biết rằng, sau giờ học, cơ thể Minh Nguyệt bắt đầu thay đổi, da dẻ trở nên đỏ ửng một cách kỳ lạ. Trong miệng cô gái còn xuất hiện một con mắt vô cùng đáng sợ. Mỗi lần như thế, Minh Nguyệt đều phải ăn một viên huyết quả để cơ thể trở lại bình thường. Tưởng rằng bí mật này sẽ chỉ riêng mình biết, thế nhưng cô gái không ngờ rằng Lệ Quỳnh ngày hôm đó cũng có mặt trong rừng và đã chứng kiến toàn bộ sự việc. Biết rằng huyết quả chính là thứ thuốc thần kỳ, giúp bất kỳ ai ăn vào sẽ trở nên thông minh hơn, Lệ Quỳnh đã đến nói chuyện riêng với Hân Vũ, muốn lên kế hoạch với cô gái để cướp lấy lọ huyết quả của Minh Nguyệt. Thế là ngày hôm sau trong lúc cả lớp đang chạy bộ dưới sân, Hân Vũ giả vờ té ngã và được Lệ Quỳnh đưa lên lớp để băng bó vết thương. Cả hai lợi dụng thời cơ bèn lục tìm trong ngăn bàn của Minh Nguyệt, tuy nhiên hoàn toàn không tìm thấy viên huyết quả nào. Hân Vũ trong lúc lục lọi còn vô tình làm vỡ tấm gương yêu thích của Minh Nguyệt. Cô ta sau đó vào lớp, phát hiện tấm gương bị vỡ, trong khi bàn tay của Hân Vũ thì có một vết máu. Nhận ra cô gái chính là thủ phạm, Minh Nguyệt nổi giận bảo rằng chuyện này nhất định chưa xong. Cô ta sau đó dán hình Hân Vũ với gương mặt bị chế giễu khắp thị trấn nhằm mục đích trả thù. Bố cô gái phát hiện hình ảnh xấu xí của con mình thì liền chạy đến gỡ xuống, nhưng bất ngờ liền bị Minh Nguyệt cùng đám thuộc hạ chặn đường. Cô ta nhờ sắc đẹp đã sai khiến được một đám thanh niên hầu hạ cho mình. Chúng lao đến đánh người đàn ông một trận, đến khi Hân Vũ chạy đến can ngăn mới chịu dừng tay. Ngày hôm sau, Giai Kỳ khi biết tin đã vội đến hỏi thăm, tuy nhiên Hân Vũ sau khi biết mẹ cô gái không thích mình, đã không còn muốn làm bạn với cô nữa. Vừa bước vào lớp, nhìn thấy phần cơm trưa của mình đã bị vứt xuống sàn, bàn học thì vẽ đầy những hình ảnh bôi bác. Hân Vũ cảm thấy quá sức chịu đựng, liền một mạch chạy đến nhà vệ sinh để gặp Minh Nguyệt và dùng một xô keo dán tường đổ lên đầu cô ả để trả thù. Sau sự việc, cô gái bị hiệu trưởng kiểm điểm và bị trừ 50 điểm trong bài thi học kỳ sắp tới. Trong khi đó, Giang Minh Nguyệt sau khi ăn trọn một xô keo dán tường, gương mặt cùng tóc tai đã bị biến dạng trông vô cùng xấu xí. Cô ta tức giận quyết định sẽ ăn thua đủ chuyến này. Bố của Hân Vũ khi biết chuyện con gái làm ở trường, vô cùng hốt hoảng bèn cắt hết mớ rau củ trồng trước sân, mang đến nhà bà Khương để thay lời xin lỗi. Tuy nhiên bà ta tỏ ra thái độ khinh bỉ, nói rằng chuyện này sẽ không đơn giản dừng lại ở đây, rồi lập tức đóng sầm cửa. Tối hôm đó bà Khương đã đến gặp bà Hà, muốn bà ấy cùng mình đi ra con suối gần thị trấn. Nơi này chính là địa điểm mà bố của Hân Vũ thường câu cá. Bà Khương vì thế đã mua vài bịch thuốc diệt chuột, muốn đổ xuống sông để khiến nó bị ô nhiễm. Bà Hà mặc dù không muốn nhúng tay vào chuyện này, thế nhưng vì chiếc ghế trong hội phụ huynh nên đành phải chiều lòng người phụ nữ. Về phía Minh Nguyệt, ngày hôm sau vẫn tiếp tục ăn thêm huyết quả, cắt ngắn bộ tóc và tự tin đến trường. Trong giờ kiểm tra, cô gái vô cùng thích thú khi bản thân có thể giải đống bài tập một cách dễ dàng. Tuy nhiên giữa chừng, gương mặt của Minh Nguyệt bỗng dưng chảy máu. Cô gái hốt hoảng vội chạy vào nhà vệ sinh định dùng thêm huyết quả, bất chợt một gương mặt đáng sợ hiện ra ngay bên má, khiến Minh Nguyệt kinh hãi hét lớn. Lúc này Lệ Quỳnh cùng Hân Vũ bất ngờ xuất hiện, nhìn thấy lọ huyết quả trên tay Minh Nguyệt thì liền lao đến định giật lấy. Cả hai giằng co trong khi Hân Vũ chỉ dám đứng nhìn đằng xa. Bên dưới sân trường, học sinh đang ra về thì nghe thấy một tiếng động lớn. Nhìn lại thì kinh hoàng khi thấy Minh Nguyệt đang nằm ngay giữa sân. Cô gái bị rơi từ tầng 3 nhà vệ sinh, chết ngay lập tức. Thư Lượng đến gần kiểm tra, phát hiện một cái cây mọc ra từ cổ cô gái. Trần Quân Hồng khi biết tin vội chạy đến, ôm lấy xác của Minh Nguyệt mà khóc nức nở như một đứa trẻ. Mẹ của cô gái sau đó cũng có mặt ở hiện trường để nhận xác con. Bà Hà nhìn thấy cảnh tượng vô cùng đau lòng, chỉ biết cố gắng động viên an ủi người phụ nữ. Vụ việc sau đó đã đến tai cảnh sát. Tuy nhiên nhà trường vì không muốn mất danh tiếng, đã cùng với đám tuần tra chi một số tiền lớn để bịt kín chuyện này, biến cái chết của Minh Nguyệt trở thành một vụ tự sát vì áp lực thi cử. Ngày hôm sau, Thư Lượng đã một mình lẻn vào hiện trường nơi xảy ra vụ án mạng, phát hiện dưới sàn nhà có một tấm bùa may mắn, chính là thứ mà Lệ Quỳnh lần trước đã định tặng cho cậu. Nghi ngờ cô gái có liên quan, Thư Lượng liền đến gặp để tra hỏi. Lệ Quỳnh lúc này mới khóc lóc kể rõ sự thật. Vào lúc cả hai đang xô sát với nhau tối qua, bất ngờ Trần Quân Hồng từ bên ngoài xông vào. Hắn nhìn thấy Lệ Quỳnh thì liền xông đến đập cô gái một trận như tử. Minh Nguyệt lúc đó bỗng lao đến chỗ gã thanh niên, liên tục tát vào mặt và trách hắn là kẻ vô dụng, giống như cha mẹ của hắn. Trần Quân Hồng nghe những lời này không giữ được bình tĩnh, liền xông đến bóp cổ Minh Nguyệt và đẩy vào cửa kính, vô tình khiến nó vỡ tan làm cô gái rơi xuống bên dưới. Về phía Hân Vũ trong lúc không ai để ý, đã lén trộm lấy lọ huyết quả rồi rời khỏi đó. Quay lại thực tại, Giai Kỳ đã đến gặp Hân Vũ, muốn hỏi cô gái về vụ án mạng tối qua. Thế nhưng Hân Vũ liền bỏ đi không muốn nhắc đến, còn bảo rằng tất cả những gì cô cần lúc này chỉ là học thật giỏi để đậu vào trường đại học mơ ước. Quay lại phía trường Sùng Minh, hiệu trưởng hôm đó đã triệu tập phụ huynh của các học sinh bị điểm kém, nhằm thông báo việc con của họ đã bị đuổi học. Trong số những người được triệu tập, có cả thanh niên mách lẻo Tạ Thiên Ân.
mẹ của hắn cố gắng dùng tiền để xin cho con mình được ở lại, thế nhưng liền bị hiệu trưởng quát và đuổi khỏi nó. Nhìn bên ngoài, ai cũng nghĩ ông ta là một người liêm chính, thế nhưng đằng sau lại là một con người hoàn toàn khác. Ngôi trường Sùng Minh nhiều năm qua đã có một ký kết bí mật với gã trưởng làng. Đó là vào mỗi học kỳ, bọn họ sẽ giao nộp một học sinh điểm thấp cho hắn ta để làm vật hiến tế. Những đối tượng bị đuổi học, gia cảnh nghèo khó và không nhiều mối quan hệ bên ngoài, thường sẽ là mục tiêu được chọn. Trong số những học sinh bị đuổi học hôm đó, có một cô gái tên là Mẫn Mẫn. Gia cảnh nghèo khó, mẹ cô ấy cố van xin thầy hiệu trưởng cho con mình một cơ hội. Gã đàn ông bên ngoài giả vờ đồng ý, nhưng thực chất đã quyết định chọn hai người này làm vật hiến tế cho trưởng làng, còn đưa cho họ tờ giấy địa chỉ, bảo đến đó để làm thủ tục. Ông hiệu trưởng không biết rằng cuộc nói chuyện này đã bị mẹ của Tạ Thiên Ân đứng bên ngoài nghe được. Nghĩ rằng đây là cơ hội, bà ta liền đuổi theo hai mẹ con Mẫn Mẫn với ý định mua lại suất học cho con mình. Sau khi chi một số tiền lớn, bọn họ đã thành công có được tờ giấy của thầy hiệu trưởng, liền đi đến địa chỉ mà ông ta ghi trên đó. Thế nhưng khi đến nơi lại gặp được gã thủ lĩnh trong đám tuần tra. Hắn sau đó đưa cả hai vào một nhà kho bỏ hoang, rồi bất ngờ ra tay giết chết bọn họ. Tạ Thiên Ân sợ hãi cố van xin nhưng cũng nhanh chóng đi theo bà mẹ. Gã thủ lĩnh sau đó chôn xác cả hai bên dưới gốc cây huyết quả, nơi lúc này đã bắt đầu đâm hoa kết trái. Lý do hắn làm những việc này chính là để trả thù cho người vợ đã mất. Vợ của hắn trước đây từng bị trưởng làng đưa đi xử tử, với lý do bị cáo buộc đã ăn huyết quả, mặc cho cô gái khẳng định mình không có. Ở thị trấn này, huyết quả từ lâu là loại cây bị cấm và chỉ có trưởng làng là được phép đụng đến nó. Tên thủ lĩnh kể từ ngày hôm đó đã vô cùng căm phẫn trưởng làng. Mặc dù làm tay sai của ông ta, nhưng trong thâm tâm hắn đã nung nấu một kế hoạch trả thù vô cùng tàn bạo. Quay lại phía Hân Vũ, những ngày sau đó, năng lực học tập đã có tiến triển rõ rệt, được thầy cao hết lời khen ngợi. Tuy nhiên không ai biết rằng cô gái đã dùng những viên huyết quả để có được thành tích này. Đổi lại cho việc đó, sức khỏe của Hân Vũ suy giảm một cách nhanh chóng, cơ thể lúc nào cũng cảm thấy buồn nôn kỳ lạ. Xung quanh ngôi nhà nơi hai bố con ở lúc này, những con ốc sên cũng bắt đầu xuất hiện mỗi lúc một nhiều. Về phía thanh niên côn đồ Trần Quân Hồng, sau cái chết của Minh Nguyệt đã vô cùng suy sụp, suốt ngày ngồi một mình trong phòng không chịu đi học. Hắn sau đó quyết định sẽ trả thù với những kẻ đã khiến cô gái phải bỏ mạng. Người đầu tiên Trần Quân Hồng nhắm đến chính là Hân Vũ. Vừa nhìn thấy cô gái đi học về thì liền lập tức đuổi theo. Hân Vũ cố gắng bỏ chạy nhưng nhanh chóng đã bị tóm được. Trong lúc nguy cấp, ông bố đã chạy đến can ngăn, nhưng cũng không phải đối thủ của gã thanh niên, liền nhanh chóng bị hạ gục. Hân Vũ vô cùng hoảng hốt khi thấy miệng ông bố bắt đầu sủi bọt mép, như thể đã ăn phải thứ gì đó có độc. Cô gái nhanh chóng đưa ông ấy đến bệnh viện cấp cứu trong tình trạng nguy kịch. Vài ngày sau, kết quả kỳ thi học kỳ đã được công bố và Hân Vũ là người duy nhất trong lớp được lọt vào top 30. Trong khi đó cô tiểu thư Lệ Quỳnh đã bị đuổi học vì điểm kém. Giai Kỳ vô cùng bất ngờ bèn chúc mừng cho Hân Vũ, nhưng cô gái lúc này không có chút tâm trạng nào. Bỗng dưng tiếng còi quen thuộc lại vang lên, thông báo tất cả học sinh phải đeo khẩu trang và về nhà ngay lập tức. Biết rằng màn sương bí ẩn lại xuất hiện, Hân Vũ ngay lập tức liền chạy vào rừng, định tìm thanh niên áo đen để xin thêm huyết quả. Thế nhưng kế hoạch này đã bị Trần Quân Hồng biết được và phục kích sẵn. Hân Vũ sau đó đến chỗ bờ hồ thì nhìn thấy thanh niên áo đen lần trước, bèn chạy đến xin hắn đưa thêm cho mình một lọ huyết quả. Bất ngờ vừa lúc đó Trần Quân Hồng bỗng xuất hiện, lao đến xé rách khẩu trang của cô gái. Hân Vũ bỗng dưng cảm thấy buồn nôn, không chịu được liền nôn trong miệng ra một con ốc sên to tướng. Gã thanh niên nhìn cảnh tượng vô cùng bất ngờ xen lẫn thích thú, liền kéo mạnh con ốc sên bay khỏi miệng Hân Vũ, khiến cô gái ngay lập tức tắt thở. Trong lúc đó ở chỗ Tư Lượng, tranh thủ thời gian đã một mình đi vào rừng để tìm kiếm cậu bạn thân mất tích. Giữa đường bất ngờ nhìn thấy một đám cháy lớn ngay trước mặt. Gã thủ lĩnh của đám tuần tra xuất hiện, nói lời cảm ơn Tư Lượng vì lần trước đã giúp hắn, còn bảo cậu tốt nhất đừng nên tìm kiếm người bạn thân của mình thêm làm gì nữa. Nghĩ rằng Trương Lỗi đã bị đám người này sát hại, Tư Lượng đau buồn về nhà khóc nức nở. Bất ngờ vừa lúc đó, giọng của Trương Lỗi đang kêu cứu bỗng vang lên ngay bên tai. Tư Lượng tưởng rằng mình nghe nhầm vội chạy đến cửa sổ, thì đập vào mắt là một cảnh tượng rùng rợn. Cái đầu của Trương Lỗi xuất hiện với hình dạng khổng lồ vô cùng quái dị, hỏi rằng chẳng phải đã đứa sẽ bỏ trốn cùng nhau hay sao. Tư Lượng vô cùng sợ hãi chỉ biết bịt tai nhắm mắt. Đến khi nhìn lại thì cái đầu kia đã biến mất không chút dấu vết. Một lát sau sương mù cũng tan hết, Tư Lượng vừa xuống đường thì thấy thầy Cao đang hốt hoảng chạy đến chỗ bờ hồ. Tại đó đập vào mắt bọn họ chính là thi thể Hân Vũ, được tìm thấy trong tình trạng chết đuối. Tư Lượng đến gần kiểm tra thì phát hiện trên cổ cô gái cũng có một cây huyết quả mọc ra bên dưới lớp da. Trong khi đó về phía hai mẹ con Giai Kỳ đã lái xe đến bệnh viện để thăm bố của Hân Vũ, hoàn toàn không hay biết chuyện đang xảy ra ở thị trấn. Khi đến nơi, bọn họ được thông báo rằng tình trạng của ông bố đang rất nguy kịch. Bác sĩ phát hiện trong cơ thể ông ta có một lượng lớn thuốc diệt chuột. Bà Hà nghe tin này vô cùng hoang mang, nhận ra chính bản thân mình là thủ phạm, đã khiến người đàn ông ra nông nỗi này. Trong khi đó ở nhà của Trần Quân Hồng, đám tuần tra kéo đến để thông báo việc hắn ta đã bị đuổi học, yêu cầu hai bố con thu dọn đồ đạc và rời đi sớm. Ông bố nghe tin này thì vô cùng tức giận, liền xông vào phòng chửi hắn ta là đồ vô dụng. Trần Quân Hồng lúc này vẫn không chút cảm xúc, trên tay hắn là một lọ huyết quả đã được gã đàn ông áo đen ở bờ hồ trao cho. Trong lúc tuyệt vọng, hắn liền cho hết vào miệng ăn ngấu nghiến, sau đó nhanh chóng ngủ thiếp đi. Đến khi tỉnh lại, Trần Quân Hồng phát hiện Minh Nguyệt đang ngồi ngay kế bên mình.
cô gái vẫn xinh đẹp như xưa, còn bảo rằng đã trở lại để gặp hắn ta. Gã thanh niên nhanh chóng bị vẻ đẹp của Minh Nguyệt thu hút, khiến hắn không còn tự chủ được bản thân. Cô gái bảo rằng từ lâu đã luôn muốn được vào lớp tuyển của trường Sùng Minh và hôm nay là cơ hội duy nhất để hai người bọn họ có được vị trí trong đó. Trần Quân Hồng không chút suy nghĩ, liền vác búa đến trước cổng trường, nơi lúc này các học sinh của lớp tuyển vừa tan học bước ra ngoài. Đầu bọn họ đều nghiêng hẳn sang một bên, gương mặt hoàn toàn không chút cảm xúc. Gã thanh niên lao đến, đập vào đầu từng người một trong tiếng cổ vũ của Minh Nguyệt. Các giáo viên khi biết tin vội chạy đến can ngăn. Minh Nguyệt lướt ngang qua người bọn họ mà không bị ai nhìn thấy. Lúc này Trần Quân Hồng mới nhận ra cô gái chỉ là một hồn ma. Các giáo viên sau đó lao vào trấn áp gã thanh niên, khiến hắn bị thương phải bỏ chạy. Vừa xuống dưới thị trấn thì va phải ông bố. Ông ta vì muốn cứu con trai nên đã quyết định sẽ tự mình đánh lạc hướng những người truy đuổi. Trần Quân Hồng bị thương nặng, trong lúc mệt mỏi thì bất ngờ Minh Nguyệt lại xuất hiện, khen hắn đã rất có bản lĩnh. Cô gái sau đó đưa gã thanh niên vào rừng và dìu hắn ngồi xuống bên dưới một gốc cây. Trần Quân Hồng biết rằng bản thân không còn nhiều thời gian nên đã dành hết sức lực ở bên cạnh Minh Nguyệt trước khi bản thân trút hơi thở cuối cùng. Trong khi đó, Giai Kỳ về đến thị trấn thì nhận được tin dữ rằng cô bạn thân Hân Vũ đã không may qua đời vì đuối nước. Nhìn thấy thi thể của cô ấy khiến Giai Kỳ không kiềm được nước mắt. Trong lúc đó ở bệnh viện, bố của Hân Vũ đang nằm bỗng lên cơn co giật dữ dội, sau đó cũng nhanh chóng đi theo con gái của mình. Về phía bố của Trần Quân Hồng, khi biết tin con trai đã gây ra tai họa ở trường học, bị các phụ huynh và học sinh kéo đến trước cửa chửi bới, ông ta vì không chịu nổi nên cũng tự kết liễu bản thân. Trong lúc thị trấn đang xảy ra hỗn loạn thì Thư Lượng đã một mình đi tìm nguồn gốc của loài cây huyết quả, vì nghi ngờ nó có liên quan vụ mất tích của người bạn thân Trường Lỗi. Cậu sau đó đến gặp thanh niên biến thái Ngô Song Nghĩa, người được đồn đại là trường hợp đầu tiên đã gặp gã đàn ông áo đen bí ẩn trong rừng. Song Nghĩa sau đó đưa Thư Lượng về nhà của mình và cho cậu ta xem một lọ thủy tinh chứa đầy huyết quả, chính là món quà mà trước đây gã đàn ông áo đen đã tặng cho cậu ấy. Liệu rằng hắn ta có liên quan gì đến loài cây đáng sợ này hay không? Hãy cùng chờ xem trong 4 tập cuối cùng sẽ được kênh ra mắt trong thời gian sớm nhất. Đừng quên nhấn like, đăng ký kênh để không bỏ lỡ những bộ phim hấp dẫn sắp tới. Xin cảm ơn và chào tạm biệt.